Không luôn. Bình thường. Cái kia cuộc đi á. Ném vô rễ này lặt qua cái lọt vậy gì đâu. Cái thằng viên mà lặn xuống đó đó thì lôi còn gì. Nó gịch từ từ qua đất này nó mềm mà. Gịch qua hả? Ừ. Ông chạy ra đây nè, đưa đây nè, ông kéo nó lên chứ ông Đây là cái máy cưa này nè. Kéo tạt ra đây rồi kéo tạt từ từ nó qua vậy. Nước đất nó mềm mà. Cắt nữa cho nó Cắt lại móc vô gọn nhanh chứ. Rồi uống nước gì đi. Hút cho bà. Nè đưa cây này lên. Chịu lên. Ê, lấy cái cây gác ngay đó kìa, nó kéo nó bật lên luôn à. Kìa, Phan, cái cây này nè, cây ngay cái đầu á, nó đưa lên luôn à. Nè. Chia kia cái cây gì đó cho nó chịu lại. Gai luôn. Ôi, có ăn uống gì đâu. Nha đâu. Ông chưa bắt nữa mà. Cá đâu? Làm gì thôi. Rút dây lại đi. Đưa cặn qua đây đi. Dạ dưới rồi. Mà sụn nhiều lắm. Dạ đây. Rồi. Thôi. Nó lấy cái cây hoành 300 kìa. Thì treo cái đó lên kìa. Thôi. Treo nó dưới cái dây kìa. Lại hạ đây xuống đây dây xe lại lúc luôn. Rồi nó lúc vô xíu nữa đây. Còn chưa được đâu mà. Thôi. Đứng lên. Có lục đầu ở đây. Đúng quá. Rồi đó rồi đó cắt đi. Cắt gì cho nó gọt xuống đó rồi gom lên nữa má. Lên trên đi mình cắt luôn. Dây xe rút luôn đoạn luôn. Má mình ngồi in. Cái đầu góc ra ngoài chút nữa nó kéo nó nhẹ. Nãy đủ má kéo cái đầu ngoài đi, cái góc ngoài đi ngoài chút nữa nó nhẹ. Tại nó gãy gốc đó lên. Giờ dây đi, kéo cái đâu phải dốc Nam đâu mà sơ khơi vậy. Mẹ lóc tao đo từ góc xuống đây 25 mét. Tí đen đủ má cãi. Từ tới đây nè. Lấy lên từ góc lon tới đây 5 mét.
móc lên 5 năm luôn.